Hi, Hi. how are you? Good. I don't know. Okay, so let me like change. Okay, can you say something now? Yes. Yeah, because like my hair was covering my ear, so I couldn't hear you very well. Ah, Yeah, okay. So how was your day? How was your Sunday? Yeah, I had to hit my cat because it is biting my stuff. It is destroying my desk. Okay, so once again, how was your Sunday? um, I'm not normal. Just Normal. yeah. Okay, so from 1 to 10, how much would you 5. buy? Okay, nothing happened, right? Yeah. Okay, thank you. Yeah, so nothing happened to me too. So it was a very relaxing Sunday. Oh yeah, and I have to say that I like the weather right now. I mean, yeah, it rained, but like I was inside the house during the rain, so it didn't affect me much. But then like the weather after the rain was so cool. I like that. Yeah. Yeah. Me too. Okay. Right. So, um, yeah, I have to. Oh, yeah. Yesterday, I promised I would tell you another spiritual story, right? Oh yeah. Yeah. Yeah, yeah. Would you like to hear it at the beginning of the class or at the end of the class? Begin, please. You see this? Do you see this? Do you see that? Yeah. Yeah. Okay. Right. So just ignore my cat. She's going to be very naughty for a moment, and if she's tired, if she's bored, she will go back to sleeping. Okay, no, no, this is not what I want to share. I want to share a whiteboard. Okay, right? Right. So yesterday I promised that I would tell you another spiritual story. Right. So we have to begin with our room in Saigon. Right. So in Saigon, I rented a room together with my friend. Okay. I'm gonna call her. I'm gonna call her what? Lynn. Like this. Okay. Call her Lynn. Right. So we put our mattress here. So this is where we sleep. Okay. This is where we sleep. I sleep uh right on the left side of the mattress, and she sleep on the right side of the mattress, like this. Right. You imagine that? No. Okay. Can you wait a moment? I need to hit my cat too. Sorry. Yeah. He was being a little bit crazy today. Right. So okay. So while Lynn was sleeping normally at her spot, uh, she while Lynn was sleeping peacefully at her spot, me on this spot right here, I had a severe case of there at that moment. Okay, and while having there, you know that your body cannot move, right? So Mhm. it takes a lot of energy to get out of that state. So like she was sleeping peacefully, and I was having a hard time moving. So I felt like I was about to die. So I used all my strength to jump, like to just sit up from the lying down position. You understand? Uh-huh. And Ling was surprised. Ling was like, "Oh my God, what happened?" Yeah. And she was really scared when she found out that I had a severe case of there, a very serious case of there. Okay. One time when I went back to Bin Hua, and Ling was sleeping, well, like alone in that room. Okay. She felt that someone was sleeping next to her in my spot, right? And it was a guy. Yeah, and it was a guy. Right. So the story that she fell asleep and she saw a guy in her dream sleeping next to her.
in my spot, right? And that guy like gave her a case of there too, right? She was really, really scared because she didn't think that she would have mom there. She never really had them. Okay, right. So on the next day, I haven't come back to our room in Saigon yet. I'm still in Viên Hoa. I was still in Viên Hoa, so she told everything to her mom, her friend, and like she didn't want to sleep in that room for a night. Yeah. Okay. So she went to how I don't know how to say that in Vietnamese, but like she went to a lady's house, a woman's house, and that woman performs witchcraft. Yeah. Like she reads tarot, she reads the future, she performs exorcism, lễ trì tà, things like that. Yeah, I don't know what to call her. Like if in the modern if we talk about the modern society we're living nowadays, I think she would be called a witch. Yeah, okay, so she visited the witch's house and the witch performed some kind of fortune telling, like with the card. Okay, so Lynn had to like pick out three cards and then the witch said, "Ooh, it's all black. They're all black. It means that there's someone following you." Yeah, okay. And of course, Lynn was really, really scared. So, she took a few days off. She went back to her hometown. She went back to her hometown. At her hometown, she met one of her cousins, and that cousin said that, uh, I think I know who is following you. Right? Because that cousin felt the same man following her too, not long ago. Yeah, before Lynn, that guy was following her cousin, and now he's following Lynn. Okay, yeah. So Lynn was really scared. Lynn went to the witch's house again and asked her to get rid of that person. Okay, like she snap like this, cut Oh. oh, cut away the love. Okay, so the witch said yes, and uh, after that, the witch told Lynn to move to another place to live, or if Lynn stay there, he's going to come back. Yeah, and I am the only one who stayed back in the room, like I told you. Like I rented the room with Lynn, but now she has moved away, so that means the only one who stayed there. Like sometimes, not very often, sometimes I can still feel someone running around the room and running on the mattress on the bed. Okay, so it is true that there's someone there. Right, that's the spiritual story I told you. Yeah, so in short, my friend went to a witch's house uh to get rid of to get rid of spirit following her. Yeah. Was it scary? Yes. Oh, very scary. Okay. Right. So I hope that you don't feel like too scared to go to bed tonight because if that happened, I'm going to feel very guilty. It's okay. Is okay? You sure about that? Yes, it won't happen. And Oh, it it will won't never happen. happen. Okay. Right. So you know that I have a very creative imagination. You can, okay, I have a very creative imagination. It means that uh like I just need a story or like I just need a setting and I can come up with the characters and the story myself inside my brain. Okay. So what I do before I go to sleep is that I create a story inside my head, right? And it helps me relax. But if I watch too much horror movies or horror manga, okay, my brain will be affected
and I can only come up with scary images. Yeah, yeah. So that affects my sleeping state, and that affects my mind, and it makes it difficult for me to sleep. Yeah. So sometimes I got on there because I kept thinking about scary images. Oh, Yeah, that's why I'm trying to tell you that. Just if you're too scared, you can probably stop. that's Okay, okay. it's okay. You sure? Yeah. Okay, thank you. Right. Right. So that's the story I told you. Nothing like no, after that, nothing much happened really. But all I can say is that I'm kind of scared living in that room alone right now because for some reason, like whenever I go to bed, I feel someone running around on the mattress. Oh yeah, right. There's another very scary story. Yeah. It's not a story, but like a piece of information I read on Google. Right. Have you ever, okay, do you know the word pregnant? Yes. Mm-hmm. Okay, so have you ever heard the kind of person who gets pregnant with the dead, with a ghost? Yes. You have heard about that? Yeah. Like, Getting pregnant with a ghost. yeah. Yeah. Oh, okay. So I just found out about it in reality because um okay, so like you know that whenever I get into the bóng đè situation, there's always a man. I always see a man, right? I told you a lot that a lot of time, right? So um and because the spirit I saw was a man, I was scared that I might get pregnant with the dead. Yeah, so I looked it up on Google. Like nothing happened really. Nothing happened really, but I was just scared. And I found out that getting pregnant with the dead is true. Yeah, is something that happened. I don't know. Tức là cái chuyện đó cô đọc thì cô thấy là người ta có ghi lại nhưng mà thật đến đâu thì không biết được. Ừ Yeah. hứ. Em cũng hay nghe mấy cái kênh kể chuyện ma có thật, xong cũng mấy cái video tương tự vậy. Okay, yeah. See, there are stories about that kind of situation, but no one knows if it's real or not, right? Yeah. Yeah. Okay. Right. Um, I don't know because like I always see a man like in my mom there situation, so I was afraid that he might do something bad to me. So I have to be very careful about uh reading information or preparing myself to sleep, right? Yeah. Okay, thank you. Right, so that is the story I'd like to tell you. We can go back to the lesson. I hope you are not disturbed by that. Hy vọng là Lý không có cảm thấy nghe cái kể chuyện xong tự dưng cái hết hứng nào. That's okay. No, that's okay. Right, thank you. Okay, so last time we were like practicing exercises about advertisement, right? Yeah, we listen and try to guess the purpose of that advertisement or the content of that advertisement. Chúng ta nghe và chúng ta đã cũng luyện tập được cái cách mà chúng ta nghe ra cái nội dung chính của cái đoạn quảng cáo đó hoặc mục đích của đoạn quảng cáo đó là gì đúng chưa nào? Rồi, bây giờ thì chúng ta sẽ có một cái bài tập nho nhỏ, chúng ta ôn lại cái tính từ đuôi in hay là tính từ đuôi ed. Được chưa nào? Bây giờ chúng ta hãy cùng nhìn cho cô coi nè. Tất cả những cái tính từ trên màn hình đều có thể được thêm đuôi ed hoặc là in tùy theo từng tình huống ha. Đó. Vậy thì Ly hãy cho cô biết tính từ đuôi ed nó khác gì so với tính từ đuôi in. ED là mô tả về bản thân mình, Hả? cảm xúc của mình Rồi. với cái gì đó. Ok.
Rồi, Ủa, tạm phải chấp không? nhận, Ờ, tạm chấp nhận rồi. Vậy còn in thì sao? không, kiểu như là một cái gì đó nó như thế nào? Như cái... Cô lấy ví dụ một bộ phim nhé. hay Okay, so let's talk about a movie. Vậy thì nếu như mà một bộ phim nó boring thì là mình cảm thấy boring hay bạn thích cái bộ phim đó nó boring? bản chất của cái bộ Đúng phim đó. chưa? Tính từ đuôi in là nói về bản chất, tính chất của sự vật sự việc, chưa nào? Đó. Còn khi mà mình xem phim mình thấy mình bị cái bộ phim đó nó tác động lên mình một cái cảm xúc như thế nào đó thì mình sẽ nói là I'm bored, đúng chưa? Rồi, ok, ôn tập lại chút xíu nha, nhớ nha Như Lý nha. Cái tính từ đuôi ed là chỉ cái cảm xúc của mình một cách bị động, tức là ai đó gây ra cho mình cái cảm giác đấy hoặc đối tượng nào gây cho mình cái cảm giác đấy, được chưa? Rồi, còn tính từ đuôi in là bản chất, tính chất của sự vật sự việc là như vậy. Giống như khi mà cô nói là my score is my math result is disappointing, đúng chưa? My math result is disappointing là bản chất, cái tính chất của cái bài kiểm tra toán đó nó là disappointing rồi. Đó, nó gây thất vọng cho người khác. Còn khi mà tôi nói là my parents are disappointed about my math result thì tức là chính cái math result đấy đã gây ra cái sự thất vọng cho bố mẹ của mình, được chưa nào? Rồi, được chưa? Rồi, nếu như mà chúng ta ghi nhớ lại rồi thì bây giờ nghe lại những cái đoạn quảng cáo mà mình vừa nghe hôm qua để điền cái đuôi in hay đuôi ed thích hợp cô cho từng cái tính từ này cho cô nhé, được chưa nào? Rồi. Lesson 3C. Exercises 6 and 7. 1. So, how did it go? Not very well. For a start, I arrived late. Oh no, why? My taxi broke down. Can you believe it? How awful, that's really bad luck. So I had to run to the interview. I looked a mess when I arrived. How annoying. And I answered the questions really badly. Well, maybe you did okay. It's difficult to know. Not this time. But you're great at your job. Thanks. But I'm disappointed because I did badly in the interview. It's a shame. Good jobs in advertising are very hard to find. Well, never mind. You'll get another chance. Sometimes when one door closes, another opens. 2. At the traffic lights, go straight on. Traffic lights? What traffic lights? There aren't any traffic lights. Turn left. Oh, okay. Turn right. Right? You said left. In 50 meters, turn right. 50 meters. 50 meters? There isn't a road. This is so confusing. Turn right now. How can I turn right when there isn't a road? How can I? I don't understand. Error. You have followed an incorrect route. Recalculating. This is impossible. I'm exhausted. I'm turning the sat-nav off. Goodbye. 3. So, this is the slogan for the new online advert. Yoga holidays, put your feet up. And the picture shows a woman standing on her head in a yoga position. Do you see? It's a play on words. Put your feet up, as in relax, but her feet are in the air. I'm really happy with that slogan. I'm not very keen on it. She looks a bit uncomfortable to me. Have you got any other ideas? Well, we thought of a few others, but we rejected them. Some were inappropriate, others were just a bit boring. Can you tell us what they were? Yes, of course. Our first idea was just yoga, learn to relax. Ooh, I like that. I don't think it's boring. It's clear
It's simple. I think you're right. It's perfect. Don't you think the new one is more amusing? No, definitely not. Well, of course, it's your decision. 4. Hello, can I help you? Yes, I bought this games console here last week, and it doesn't work. Oh, I'm sorry about that. So, what's the problem with it? I'm not very satisfied with the sound quality. There's a strange noise when I turn it on, like this. Beep! Sound warning, just turn down the volume at this part, okay? Okay. Okay. Can I hear? Yes, listen. Oh, that's an unbearable noise, isn't it? Pardon? I said that's an unbearable noise. Can you switch it off? I can't hear you. I'll switch it off. Maybe you can phone the manufacturer. They usually have a customer help desk. I don't want to phone anybody. I want my money back. I'm afraid we don't give refunds. That's shocking. You have to give a refund if the product doesn't work. I know my rights. Now, can I have my money back, or do I need to speak to the manager? I'll get the manager. Right. Is everything okay? Not sure. Lesson 3. Okay, so you're missing some words in track 1. The conversation 1 là từ 1 và từ 2, conversation 4 là từ 7 và từ 8. Đúng chưa nào? Okay. Right, so let's see the answers, shall we? Okay. 1 is of course annoying, và 2 is of course disappointed. Đúng chưa nào? Right. Disappointed is pronounced differently from disappointing. Và hơn nữa là nó đang nói về cái cảm xúc của bản thân, cho nên phải là disappointed, được chưa? Okay. Right. Confusing, exhausted. Cái đoạn này là nghe rõ nhất luôn. Trời đất ơi. Rồi số 4, boring, amusing. Đoạn này nghe cũng rất rõ. Có cái satisfied là hơi khó này, nhưng mà satisfied mình làm đúng rồi, chính xác nha. Nhớ là bởi vì cái từ gốc là file, đó là đuôi y dài, thì khi đưa về ed chúng ta sẽ phải đổi y dài thành y ngắn và thêm đuôi ed vào. Được chưa? Rồi, và shocking. Okay. Are we good? Yes. Rồi, thank you. Okay. Right, so this is going to be like I don't know, this is going to be a quick exercise for you to practice your creativity. Right, so first, choose one of the 7 products here. Just one from the 7 products here first. Computer game. Okay, computer game, right? So you have chosen computer game. So think of 5 adjectives that you would like to describe the computer game if you were to make an advertisement about it. Right. So now I ask you to make an advertisement about the computer game. Which 5 adjectives would you choose to talk about it? Right. What are they? But you can tell me in Vietnamese first. Tell me in Vietnamese first. Wait. What? Maybe I'm thinking. You're thinking, okay. Right, so I give you 5 minutes to think of the 5 adjectives, okay? 5 minutes starts now.
Everything okay? Not really. Right, you have used up 3 minutes, Lee. So 2 minutes left. Just try to come up as many as possible. Like you don't have to be like, you don't have to come up with exactly 5 of them. Không cần nhất thiết phải đúng chính xác là 5 từ đâu. Like as many as you can come up with. Right, okay, time's up. Time's up. Okay, so tell me some of the words you have come up with to talk about your computer game. Feeling. Hmm? Louder, louder, please. Feeling. Dueling like this? Feeling. Yeah, is the word I'm typing correctly? No, like This is not the feeling you want, or like the this word. Feeling. Oh, healing. Oh No, God. You mean this one, healing? Oh, thrilling. God. Oh, can you say the word again? Thrilling. Feeling.
Okay, okay, thank you. Thrilling. Right, so thrilling is like an action game or something? Yes. Okay, right, thrilling. What else? Um, What else? Scary. Scary. Okay, right. Bad. Right, next. Adjective. Attractive. Yeah. Oh, you stressed on the wrong part. I was just surprised. Can you say that again? Attractive. Attractive. Đúng rồi, tôi là sorry, tức là attractive, tức là nhấn âm hai cho cô này. Attractive. Attractive. Okay, attractive. What else? Nice. Nice. Not a really creative word to come up with, like to describe about the game, right? That's all. That's all. Okay, so I have some comments for you. When you want to make an advertisement about a game, you need more creative words. So like scary, right? So like scary can be combined with thrilling. Đó, tại vì thrilling là cái cảm giác gây cấn hồi hộp, được chưa nào? Đó thì khi mà người ta nhìn thấy cái dòng chữ mà nó có chữ thrilling ở trong đó, người ta sẽ bảo là ồ, có thể đây sẽ là một cái game kinh dị, được chưa nào? Thì mình đâu cần phải chỉ ra cái yếu tố kinh dị làm gì nữa, đúng chưa? Được chưa nào? Rồi, và cái chữ mà attractive, ý của mình đó là hấp dẫn, đúng chưa nào? Yeah. Yeah, you can use attractive for a game, but if I were you, I would change it to another word. Đó. Like I can change it to addicting. Oh. Do you know what addicting is? Maybe. Yeah, what is it? What is it? Like if something is addicting, it makes you consume it too much. Like the internet is addicting, you use the internet too much. Like the cigarettes are addicting, like someone smoking too much. Gây nghiện. Đúng rồi, chính xác. Right? This is like a little bit better than saying that it's attractive, right? Right. Most of the time, attractive is to talk about the appearance of something. Like if you look at something, you feel that it is attractive. Okay. The appearance make you think it is attractive. And nice is a really bad word here. I mean, like it's not negatively bad. It is not creative enough, right? You have thrilling, you have addicting, right? So why are you not talking about things like it is adventurous, Oh. right? Phiêu lưu mạo hiểm đến thế nào? Adventurous. Đúng chưa? Những cái từ này nó sẽ gợi lên một cái cảm xúc gì đấy ở trong người xem, người nhìn, người ta bảo là game này có tính chất phiêu lưu mạo hiểm là đó, hoặc là challenging, đó, đầy thách thức, đúng chưa nào? Right? Or things like mysterious. Đó, cái từ rất rõ ràng, đúng chưa? Mysterious, you know these words, right? You know these words. It's just that you don't use them. You don't use them often enough to remember them very clearly inside your head, right? Yeah. Okay, I see. Right. So when you talk about computer games, there are some elements that can be used to make a slogan, right? And those slogans must describe the game in the shortest way and the most attractive way to the audience. Ý của cô ở đây là khi mà chúng ta muốn tạo ra một cái slogan, một cái khẩu hiệu, thứ nhất nó phải thể hiện được cái loại sản phẩm mà mình muốn bán là gì, đúng chưa nào? Và thứ hai nữa, nó phải đánh vào được cái trí tò mò của người đọc, người nhìn. Người ta nhìn vô cái slogan của mình mà người ta thấy cái slogan nó quá chén,
thì người ta bảo là cái này chắc nó cũng không có sáng tạo lắm, đúng chưa? Rồi nó không có thu hút cái người đọc lắm. Đó. Rồi vậy nhiệm vụ của mình bây giờ là come up with a slogan for your computer game. Đó. Giả sử như cái computer game của mình tên là Chase in lâu đài tình ái. Đó. Like this is the story, like the horror game you want to advertise. Đây là cái game kinh dị mà mình muốn quảng bá, đúng chưa? Chase in lâu đài tình ái. Right. So what are you going to, like, what kind of slogan are you going to do? Nó slogan nó thường là 1 đến 2 câu ngắn mà nó thể hiện được cái bản chất của cái game. Đó, đúng chưa? Rồi, và nó là một cái câu gì đấy nó rất là bắt mắt đối với người bắt mắt bắt tai với người đọc và người nghe. Đúng chưa nào? Giống như chúng ta hay nhớ là Viettel hãy nói theo cách của bạn. Đúng chưa nào? Rất là dễ nhớ. Đi tiếp nâng niu bản tin Việt. Đó, thì gọi là Chase in lâu đài tình ái. Chase in lâu đài tình ái. Try to think of it. Nếu như mà cô suy nghĩ cái như vậy đó là escape from the bad romance. Right. Được chưa? Hoặc là escape the bad romance cũng được. Để cho là escape the bad romance. Nếu như mà ai đó biết thì bad romance là tên bài hát của Lady Gaga và bài hát rất là nổi tiếng. Đúng chưa? Escape the bad romance. Đó. Chase in lâu đài tình ái. Escape the bad romance. That's the kind of slogan I'm looking for. Thì thế nào? Đây có thể là một bài hơi khó bởi vì với mình cái slogan nó là một cái khái niệm gì đó còn là xa lạ, khi mà chúng ta học lên các cái ngành marketing thì chúng ta sẽ biết thêm về cái này nhé. Rồi đây chỉ là một bài cho Ly tham khảo thôi. Thì thế nào? Rồi qua cái bài này thì cô cũng biết được là Ly còn đang hơi yếu về cái phần mà tính từ mô tả nha. Thế là tính từ mô tả mình biết rất là nhiều từ thông dụng giống như là từ nice, từ attractive, cái đó thì ai cũng biết cả. Nhưng mà những cái từ mà mô tả chính xác hơn về cái tính chất nổi trội của một đối tượng nào đấy ấy, thì chúng ta cần bổ sung thêm. Ví dụ như nói về game kinh dị thì chắc chắn là chúng ta phải đưa ra được những cái từ mà kiểu à, mà mô tả cái cảm xúc của mình là sợ hãi, hay là mô tả cái tình tiết của cái con game mà gây đáng sợ, sau đó là gây hồi hộp, gây cấn, đúng chưa nào? Đó thì mình biết được từ thrilling là đúng. Ngoài ra thì những từ ví dụ như challenging, adventurous và mysterious, nhưng cái đó nó cũng thể hiện cái yếu tố nào đó của cái game mà chúng ta chưa tìm thấy được. Được chưa? Rồi, ok. Right, what time is it? Rồi, ok. Rồi, it's almost 10. Right, it's almost 10. Okay, so I'm going to open the next lesson, that is 3D. Chúng ta sẽ chuyển qua cái bài 3D nhé. Rồi vậy thì tổng kết lại bài 3C chúng ta đã học được gì? Bài 3C chúng ta biết thêm về một cái hình thức truyền thông nữa, đó là quảng cáo, advertisement. Thế là và mình làm quen với nghe các cái thể loại advertisement. Hôm sau thì chúng ta sẽ luyện tập nghe advertisement, hoặc là cô sẽ giao cái này làm bài tập về nhà cho Ly luôn. Đó là Ly nghe và kiểu như là chọn làm tất cả các cái bài tập liên quan đến cái unit 3C này, và sau đó là gửi lại bài cho cô nhé, gửi lại đáp án cho cô là được. Rồi, được chưa nào? Rồi, thank you. Ok, bây giờ cô mở qua sang bài 3D đây. Đợi cô xíu. Bài 3D này cũng đơn giản lắm, nhưng mà nội dung là, nói chung là cái bài đọc nó dài nên là we have to think about that. Right, can you see the screen now? Yes. Oh my god, so cute. Of course, it's like the cutest color palette, like everything is in pastel, and I like that so much. Right. Okay, so whenever we reach the D section of each chapter, right, we're going to be doing reading. And this reading is going to be mainly about video games and health. That is the content. But like what I want you to take away from the reading is this. I can understand the text about video games and their health effects.
Được chưa? Đây là điều mà cô muốn Ly rút ra được từ cái bài đọc này, đó là nói về cái hậu quả, những cái hậu quả về mặt sức khỏe khi mà chúng ta chơi game quá nhiều. Được chưa nào? Right. Okay. But before that, let's look at some of the headlines. Đây là từ mới cho Ly này. Ly hãy viết từ này vào đi. Đây là headlines. Headlines là tiêu đề. Headlines tiêu đề. Thường chúng ta sẽ thấy tiêu đề này ở đâu? On the newspaper. Thì headline này chúng ta thường sử dụng trên newspaper là nhiều nhất nha. Được chưa? Còn đối với video thì nó sẽ là title. Ok? Yeah. Rồi, bây giờ mình thử đọc thử ba cái tiêu đề này và cho cô biết là cảm nghĩ của mình nó như thế nào. Thứ nhất là hãy nhận xét về cái nội dung mà nó truyền tải. Thứ hai đó là hãy nhận xét về cái ngôn ngữ, cái cách mà nó viết cái tiêu đề này. Nó có gì đặc biệt? Right? So what do you think about the content? Chúng ta nghĩ gì về cái nội dung mà ba cái tiêu đề này nó muốn truyền tải? Nội dung chính mà ba cái này nó muốn truyền tải là gì? Tác hại của việc chơi game. Hả? Tác hại của việc chơi game quá nhiều. Tác hại của việc chơi game chính xác thì chúng ta có nói có chữ tác hại là gì? Negative effect. Oh, Đúng chưa? Rồi, vậy thì viết xuống luôn cho cô nè. Negative effect. Tác hại. Thì đây là rồi thì cái này là negative effect of playing video game. Được chưa nào? Rồi, ok. Đó là về nội dung, ba cái này nó đều muốn truyền tải là chơi game nhiều thì đương nhiên là sẽ có tác hại rồi. Vậy thì cái ngôn ngữ mà nó đang sử dụng, Ly có nhận xét là như thế nào? không. Hay là Ly không chắc là nó có gì đặc biệt, hay là Ly thấy nó bình thường? Nó chấn động. Nó chấn động. Để xem nào, nó rất là eye catching, đúng chưa? Rất là bắt mắt, nó nổi bật. Thế nào? Đấy. Và chúng ta có thể nói là nó rất là short and like short and clear, ngắn gọn và xúc tích. Được chưa? Very short and very clear about what kind of content we're about to see. Đây chính là cái mà Ly cần khi mà đặt tiêu đề cho một cái bài báo, đặc biệt là báo chí nha. Đó, là tiêu đề là lúc nào cũng phải eye catching, đọc vô cái sức óc liền, very shocking, đúng chưa? Rồi, và đồng thời tiêu đề cũng cần phải short and clear, không được quá dài, nó cũng như là không được quá ngắn, bởi vì quá ngắn thì nó rất là dễ gây confusing, giống như là cái này theo như cô thấy thì nó là hơi ngắn một tí xíu, và cũng có thể là dễ gây hiểu lầm. Overload of screen time causes depression in children, là cái việc tức là sử dụng màn hình vi tính quá nhiều sẽ gây nên trầm cảm ở trẻ nhỏ. Cái này nó nói như kiểu là giống như là đây là định 100%, trong khi đó thì chưa có nghiên cứu khoa học nào như là chứng minh rằng điều đó là thực tế. Được chưa? Rồi, ok. Rồi, playing computer game encourage obesity. Đó, những cái ngôn ngữ ở trong bài báo này thường nó sẽ hướng đến là kiểu shocking, là gây chấn động, cho nên là nó thường là định 100% luôn, trong khi những cái nội dung mà nó trình bày ấy, thì nó sẽ bảo là dựa trên cái nghiên cứu khoa học có bao nhiêu tỷ lệ phần trăm đó. Được chưa? Thì nó mới chỉ là một cái phần trăm, là nó còn đang ở dưới một mức 100% mà.
Đó, nên cố gắng nên khi mà mình đọc báo mình cũng chú ý giúp cô nhá, là cái tiêu đề nó nói thế thôi nhưng mà bảo đảm ở xuống dưới nó sẽ nói là đây không phải là khẳng định 100%, nó chỉ để dự đoán dựa theo căn cứ. Được chưa? Rồi, ok. Rồi, chắc là hôm nay tới đây thôi. Còn những cái hoạt động tiếp theo thì chúng ta sẽ học xong buổi sau. Và đây sẽ là những cái từ vựng mà cô muốn Ly là về nhà là phải giải thích kiểu như là tra từ điển những cái từ này trước này, đợi cô xíu nha. Rồi đọc sơ qua những từ ở trên màn hình đi, Ly coi thấy khó hiểu gì không? Đọc sơ qua Đó. nha. Chờ đợi cô xíu. Rồi những từ đấy không có gì khó hiểu hả? Ok. Rồi, vậy thì đây thì sao? Bắt đầu khó hơn chưa? Có gì đó khó hơn chưa? Maybe. Ok, cũng khó hơn rồi ha. Rồi, vậy thì đây sẽ là những cái từ vựng mà chúng ta cần chuẩn bị cho buổi học sau giúp cô nhé. Ngoài ra thì chúng ta sẽ làm thêm một bài nghe nữa ở trong cái nội dung 3C. Để xem nào cô sẽ khoanh vùng những bài nào cần làm cho Ly ha. Ok, thank you so much for coming here today. Right, good to see you. Bye bye. Bye. Bye.